Phinia thấy mình đang đứng trong một căn phòng trong chung cư không xa khu kinh tế của thủ đô, trên tầng 17 của một tòa nhà gần 30 tầng. Cô tiến sĩ quét mắt nhìn xung quanh, trong khi Bua đứng bên ngoài nói chuyện với hai nhân viên pháp y, những người đang lắng nghe và cung cấp thông tin về vụ án. Cảnh sát đã yêu cầu cả hai giúp đỡ với tư cách là chuyên gia, đồng thời là người đã phát hiện ra hộp sọ bí ẩn tại hiện trường. Thật may mắn khi tìm thấy manh mối mới về ông Wisaruk, vì mặc dù đã tìm thấy xác ướp thứ hai tại kho của ông Panuak, nhưng không ai biết gì thêm, khiến vụ án kỳ lạ này càng trở nên đáng ngờ hơn. Như ông Panuak đã cung cấp thông tin rằng có người mang xác đến và nói rằng đó là mô hình. Điều này có nghĩa là cố tình nói dối với lý do mà Phinia nghĩ rằng cô ấy biết, đó là để che giấu xác chết. Có vẻ như từ vụ tai nạn máy bay thảm khốc, vụ án đã trở thành một vụ giết người. Khu vực mà cả hai đang đứng là trước phòng ngủ của chủ nhân hộp sọ vô danh, người mà cả hai đã gặp trong vụ tai nạn máy bay. Cảnh sát đã tìm kiếm manh mối từ đồng nghiệp cho đến khi đến đây. Ngoài ra, cảnh sát còn cung cấp thông tin rằng chàng trai trẻ, người mà xác của anh ta đã bị ướp xác, không có người thân hay bạn bè nào cả. Có lẽ tất cả đã qua đời. Thật là một câu chuyện buồn khi nghe, và đó là lý do tại sao khi anh ta mất tích và kết thúc bằng việc trở thành bộ xương trong vụ tai nạn máy bay, không có ai báo cáo mất tích. Bua bước vào gặp Phinia. Có tìm thấy gì không? Bua hỏi và nhận được câu trả lời là không. Cả hai quét mắt nhìn quanh căn phòng khá gọn gàng nhưng đầy bụi và mạng nhện, cho thấy chủ nhân của căn phòng có lẽ đã không trở về phòng trong một thời gian dài. Ban quản lý tòa nhà cũng cho biết phí dịch vụ đã bị nợ hơn 2 năm và đang bước sang năm thứ 3, và không thể liên lạc với chủ phòng hoặc người liên quan. Trước đây, ông Wisaruk không có nhiều mối quan hệ xã hội, nhưng cũng không có xung đột nào có thể dẫn đến kết cục như vậy. Phinia đang đứng trước bàn làm việc chỉ có một đống tài liệu. Đôi tay đeo găng tay màu xanh từ từ nhấc tài liệu trên bàn lên đọc mà không vội vàng. Bua đứng bên cạnh. Tôi đang tìm kiếm một cái gì đó có thể giúp cảnh sát hoặc tìm thấy bất kỳ bằng chứng bổ sung nào. Bua, Phinia gọi, tay phải cầm tài liệu vừa mở ra từ phong bì trắng và vừa đọc xong. Điều đó khiến người được gọi đến gần và nhíu mày, gửi một câu hỏi. Nai Wisaruk đã xin đi thực tập tại Nam Phi 2 năm trước, người gọi nói và đưa thư chấp nhận thực tập tại Nam Phi. Mọi người có thể nghĩ rằng anh ấy đang ở châu Phi nên không ai biết rằng anh ấy không đến được đó. Anh ấy đã nhận được tài trợ từ nơi đó nữa. Đúng vậy, Ebusea gật đầu đồng ý, để tôi thử yêu cầu cảnh sát và tìm cách liên lạc với nơi đó xem có được gì không. Người nói vừa lấy túi Ziploc để đựng bằng chứng từ hộp, sau đó đặt thư chấp nhận vào trước khi Bua rời đi. Phinia đi qua khu bếp nhỏ và ra phía sau phòng có ban công nhỏ. Cô ấy nhận thấy nhiều chai nước nhựa rỗng trong túi đen nhưng chủ nhà có lẽ chưa có cơ hội mang đi vứt. Bên cạnh túi đen là 7-8 chai bia xếp hàng, phủ đầy bụi. Kế đó là một lọ thủy tinh màu trà có nắp đậy, không lớn hơn lòng bàn tay. Cô ấy nhìn Bua đi qua trước khi quyết định đi theo người kia vào phòng khác. Nhưng có điều gì đó khiến Phinia dừng bước. Cô ấy quay lại và tiến gần đến lọ thủy tinh màu trà có nắp xoáy mà cô thấy bắt mắt. Cô ấy nhặt nó lên và đọc dòng chữ nguệch ngoạc viết bằng bút lông đen trên nhãn dán bên cạnh lọ. Tuy nhiên, cô ấy không đọc được vì mực đã phai mờ. Phinia đứng nhìn nó một cách cẩn thận, nhíu mày. Cô ấy thấy vẫn còn một ít chất lỏng trong suốt ở đáy lọ nhưng một phần đã khô lại dính vào thành lọ. Cô tìm thấy gì không, Phinia? Tôi tìm thấy một lọ màu trà có chứa thứ gì đó. Thử đưa cho cảnh sát kiểm tra xem, biết đâu tìm được gì. Chúng ta có thể tự kiểm tra không? Bua hạ giọng thì thầm. Tôi muốn biết liệu có đúng như tôi nghĩ không? Được chứ, Phan vừa mua máy phân tích chất mới mà, Bua nói nhanh. Cô nghĩ gì, nói tôi nghe với. Không nói đâu, Phinia đáp. Để cô tự nghĩ đến khi có kết quả. Nếu cô đoán đúng, tôi sẽ thưởng. Không đâu, phần thưởng của cô chắc chắn đáng sợ lắm, Bua nói, mắt trợn trừng. Nhưng Bua nhanh chóng lấy một lọ nhỏ từ túi dụng cụ để lấy mẫu. Chia ra đi, để Phan đưa vào máy. Người được yêu cầu nhanh chóng đổ chất lỏng đặc sệt vào lọ nhỏ trước khi Bua mang nó đến cho nhân viên kiểm tra hiện trường. Này, các cô! Phan bước đến chỗ hai người bạn đang đứng, cười toe toét. 3 ngày sau khi được nhờ kiểm tra dung dịch, một vật chứng được lén lấy từ căn hộ của ông Wisaruk, họ đang trò chuyện trong phòng cà phê dành cho nhân viên. Trong tay của cô tiến sĩ tương lai là một tập tài liệu.
Bua đang phàn nàn với Phinia, người đang đứng nhìn với ánh mắt giận dữ, chuẩn bị tranh cãi lại. Giải tán đi, Phan nói. Kết quả đã có rồi. Mời cơm đi vì tôi đã thức đêm để kiểm tra cho. Phinia sẽ mời, Bua đáp ngay lập tức. Cô bị gì vậy? Đây là ý tưởng của cô, hỏi thì không nói đang nghĩ gì. Chán hỏi rồi. Sau đó, cô quay sang người bạn thân. Rốt cuộc nó là gì, bạn thân? Người bạn thân đưa tập tài liệu kết quả kiểm tra trong tay cho cô. Nhựa thông. Rốt cuộc là nhựa thông. Đúng vậy, Phan xác nhận. Nhựa thông thường ở dạng rắn, nhưng cái này đã được làm thành dạng lỏng. Những thứ này có chứa dầu thông. Mẫu mà các cậu mang đến rất tinh khiết vì không sử dụng dung môi để làm nhựa thông thành dạng lỏng. Không ngờ, ban đầu tôi không ngửi thấy mùi của các dung môi như thinner hay gì đó, nên không chắc đó có phải là nhựa thông không. Vậy thì dùng cái gì? Người bạn thân của Phan hỏi. Có thể dùng nhiệt độ cao, Phan trả lời. Và được bảo quản trong chai màu nâu để tránh ánh sáng mặt trời. Nếu dầu thông không bay hơi, nó sẽ trở lại dạng rắn chậm hơn. Mẫu mà các cậu mang đến kiểm tra, sau một thời gian nó bắt đầu khô dính vào chai. Chắc là đã lâu rồi. Nhưng không biết là loại thông nào, máy không cho biết chi tiết đến mức đó. Cô thấy Bua nhìn chằm chằm vào trò đùa đó nhưng không nói gì thêm. Cảm ơn nhiều, Phan, Phinia nói khi nhận tài liệu nhưng không hiểu nhiều vì không biết nhiều về hóa chất. Hai cô đang làm gì vậy? Thấy thích thì thầm. Lần này, Phan quay sang hỏi với vẻ tò mò. Ai muốn thì thầm với Phinia? Bua nhanh chóng nói và lùi lại, nhìn người vừa được nhắc tên. Im lặng, Bua. Lệnh đó khiến Buseya mím môi lại. Trước khi Phinia quay sang người bạn cùng lớp đang nhìn cả hai với nụ cười trong mắt. Đảm bảo không phải chuyện xấu, cô nói với giọng chắc chắn. Tôi biết, Phan nói. Chỉ hỏi thôi, không nói cũng không sao. Không muốn biết đến mức đó. Đang điều tra vụ án giết người, trưởng phòng thí nghiệm nữ nói. Ý là điều tra lén. Cô làm tôi rối hết cả lên, không biết cái nào là chơi, cái nào là thật. Bua, là người bạn thân của Bua nói. Đây, nói rồi mà không tin. Thật không? Điều đó khiến cô tiến sĩ tương lai hỏi lại và nhìn bạn thân với ánh mắt không tin nổi và thấy vẻ mặt nghiêm túc của Bua. Phan quay sang Phinia, người gật đầu nhưng không nói gì. Điều tra vụ án giết người. Kiểu như vậy, Phinia nói nhỏ. Không phải các cô đi hiện trường vụ máy bay rơi sao? Thì Bua ngập ngừng, nâng cốc cà phê giấy chứa đầy latte nóng lên uống. Vụ máy bay rơi có vẻ như biến thành vụ án giết người. Thì thầm về chuyện này à? Không phải thì thầm, Bua nói thêm. Chỉ là nói chuyện bình thường thôi. Ngồi xuống đi, bạn thân, Phan nói, kéo ghế lại gần và ngồi xuống. Bua nhìn Phinia trước khi gật đầu ra hiệu cho người kia nói. Sau đó, Phinia bắt đầu kể. Thật ra nói là lén cũng không đúng, Bua nói sau khi kể xong. Có những phần cảnh sát biết và những phần cảnh sát không biết. Nói không hết thì đúng hơn, bạn thân của cô nói như hiểu rõ. Giáo sư có biết chuyện này không? Biết, lần này Phinia trả lời. Nhưng không biết hết. Ý là dạo này chưa đi báo cáo. Vậy cảnh sát có biết là đã chia vật chứng ra kiểm tra không? Phan hỏi như hiểu rõ. Các cô hợp nhau thật đấy, không ai ngăn ai cả. Bạn cùng lớp tiến sĩ của Phinia và Bua nói khi thấy hai người nhìn nhau mà không nói gì, cô đoán cảnh sát chắc không biết chuyện này. Cô nghĩ sao, giúp nghĩ chút đi, trợ lý giám đốc nữ hỏi. Không biết nữa, Phan trả lời đơn giản. Tôi không biết nhiều về xác ướp hay nền văn minh lịch sử hay vụ án giết người, nhưng nếu cần kiểm tra cái này cái kia thì tôi có thể xem giúp. Cô nói. Nhưng các cô nghĩ sẽ tìm được gì từ nhựa thông? Nhựa thông là chất bảo quản xác cổ xưa. Như cô nói, nếu dầu thông bay hơi hết thì nó sẽ trở lại dạng rắn. Có thể dùng để phủ bảo vệ khỏi côn trùng và vi khuẩn làm thối rữa xác. Cô tiến sĩ từ Anh giải thích. Ở Ai Cập cổ đại, nhựa thông dạng lỏng được dùng để phủ lên xác trước khi cuốn vải và đặt vào quan tài. Vậy đây là phương pháp truyền thống, Phan nhận xét. Tin, Bua gọi người kia như thể vừa nhớ ra điều gì đó. Cô nghĩ hộp sọ của ông Wisaruk có dùng loại nhựa thông giống nhau không?
Đúng vậy, người kia đáp, phải thử lấy mẫu kiểm tra. Cô kiểm tra được không, Phan? Thử xem. Không thử sao biết được. Đi lấy mẫu rồi mang đến cho tôi ở phòng thí nghiệm. Kết quả kiểm tra đến bàn làm việc của Phinia 2 ngày sau. Sao cơ? Nhựa thông tìm thấy trong phòng của ông Wisaruk giống với nhựa thông trên hộp sọ của ông ấy. Bua đứng ngơ ngác trong phòng thí nghiệm, nhắc lại những gì vừa nghe. Phan nói rằng chúng có sự tương đồng. Kích thước phân tử tương đương nhau và là nhựa thông nguyên chất, không qua dung môi. Có thể đến từ cùng một nơi hoặc là cùng loại thông, Phinia cung cấp thông tin. Vậy là tự làm mình. Người chết không thể tự bôi chất bảo quản lên mình được, hay cô làm được, Bua? Phinia hỏi lại, đồng thời liếc mắt nhìn người kia. Vòng đi vòng lại, nhưng cuối cùng lại không có gì. Chắc chắn là có lời nguyền. Tôi nghĩ không hẳn vậy, Phinia nhíu mày suy nghĩ, rồi nói, người làm việc này chắc chắn phải quen biết ông Wisaruk. Nhựa thông là phương pháp bảo quản cổ xưa cần thời gian làm yếu tố quan trọng. Vì vậy, tôi nghĩ người chọn dùng nhựa thông nguyên chất phải là người hiểu biết về việc làm xác ướp và có ý định rõ ràng. Người trong ngành, cả hai gật đầu đồng ý, trước khi Bua vô tình nhìn vào hộp sọ mô phỏng có hình dáng khuôn mặt. Cô đã gọi cho ông Phanuak về xác ướp đó chưa? Hỏi ai là người gửi bán? Buseya hỏi như thể vừa nhớ ra. Đã gọi rồi. Ông ấy nói sẽ tìm thông tin trong sổ đăng ký người mua bán trước. Tôi đang chờ. Lại không có gì nữa, trưởng phòng thí nghiệm nhắc lại, thở dài, mọi thứ đều bế tắc. Sao lại thế này? Chúng ta sẽ tìm hướng thứ 9, Phinia nói, ông Phanuak hợp tác như vậy chắc chắn ông ấy không biết gì. Chỉ nhận bán thôi, không kiểm tra gì. Ông ấy có thể sẽ bị thẩm vấn hoặc truy tố. Cô nghĩ xác tìm thấy ở kho của ông Phanuak và hộp sọ của ông Wisaruk có cùng phương pháp hoặc cùng người làm không? Có khả năng cao, nếu nhìn từ tình trạng người kia trả lời, không ai làm những việc giống nhau cùng lúc cả. Đặc biệt là những việc như thế này càng hiếm. Hơn nữa, chúng ta đã biết người làm có thể là người trong ngành từ việc cố gắng làm theo phương pháp cổ xưa. Tôi nghĩ nếu vậy, chúng ta phải kiểm tra xác đó ngay, Vin. Xác đó có thể là hướng thứ 9 mà chúng ta đang tìm.